Quy trình thăm khám và làm IVF tại Đông Đô IVF Center. Đầu tiên, các bố mẹ sẽ gặp gỡ các bác sĩ tại Đông Đô IVF Center và được thăm khám lâm sàng, hỏi thăm tiền sử sức khỏe và chỉ định các xét nghiệm để đánh giá sức khỏe sinh sản toàn diện. Đối với vợ, bác sĩ sẽ tư vấn và chỉ định một số xét nghiệm phù hợp với chu kỳ kinh tại thời điểm đến khám như các xét nghiệm nội tiết, xét nghiệm dự trữ buồng trứng AMH, siêu âm tử cung buồng trứng. Đối với người chồng, tiêu xuất tinh từ 3 đến 5 ngày trước khi đến khám để xét nghiệm tinh dịch đồ, xét nghiệm nội tiết nam giới và đánh giá sức khỏe sinh sản. Khi có đầy đủ kết quả khám và xét nghiệm của cả hai vợ chồng, bác sĩ sẽ đánh giá, tư vấn và đưa ra phác đồ điều trị cá nhân hóa, phù hợp để đảm bảo hiệu quả tốt cũng như tỷ lệ thành công cao nhất. Khi ba mẹ quyết định làm IVF tại Bệnh viện Đông Đô, quy trình IVF sẽ bao gồm các bước sau. Bước 1, kích thích buồng trứng bắt đầu vào ngày thứ 2 của chu kỳ kinh. Người mẹ sẽ được tiêm kích trứng trong vòng 8 đến 13 ngày. Trong thời gian này, bác sĩ cũng sẽ theo dõi sự phát triển của nang trứng bằng siêu âm và các xét nghiệm cần thiết. Bước 2, chọc hút trứng và lấy mẫu tinh trùng. Khi trứng đã trưởng thành, bố mẹ sẽ được hẹn lịch chọc trứng. Quá trình chọc trứng diễn ra hết sức nhẹ nhàng, trong vòng khoảng 15 phút, không đau, không khó chịu vì được gây mê và chăm sóc sau hồi tỉnh. Ra về trong ngày, mẫu tinh trùng của bố cũng sẽ được chỉ định lấy cùng ngày. Các chuyên gia trong phòng lab sẽ tiến hành lọc rửa bằng kỹ thuật tốt nhất, chọn những tinh trùng chất lượng nhất để tiến hành ICSI và tạo phôi. Bước 3, ICSI và nuôi cấy. Trứng và tinh trùng được kết hợp tạo thành phôi và nuôi cấy trong môi trường lab với hệ thống tủ nuôi cấy hiện đại, bao gồm cả tủ time lapse tích hợp trí tuệ nhân tạo và gắn camera theo dõi liên tục sự phát triển của phôi. Bước 4, trữ đông phôi. Khi nuôi cấy đã đạt tiêu chuẩn ngày 5 hoặc ngày 6, phôi sẽ được trữ đông bằng công nghệ thủy tinh hóa. Một số trường hợp xét nghiệm di truyền tiền làm tổ sau khi sinh thiết phôi cũng sẽ được trữ đông. Bước 5, chuẩn bị niêm mạc và chuyển phôi. Quá trình chuẩn bị niêm mạc bắt đầu từ ngày thứ 2 hoặc ngày 3 của chu kỳ kinh, diễn ra trong khoảng 19 đến 20 ngày, được bác sĩ thăm khám, xây dựng phác đồ phù hợp với cơ địa và thể trạng của mỗi người mẹ. Quá trình chuyển phôi diễn ra nhẹ nhàng, không đau, không cần gây mê. Ngày thứ 6 đến ngày thứ 8 sau chuyển phôi, các mẹ sẽ thử thai và xét nghiệm beta HCG và cuối cùng là theo dõi thai kỳ sau chuyển phôi để đảm bảo các mẹ có một thai kỳ phát triển khỏe mạnh. Toàn bộ quá trình các gia đình đến thăm khám và thực hiện IVF tại Bệnh viện Đông Đô sẽ luôn có sự đồng hành và hỗ trợ của đội ngũ y bác sĩ với gần 20 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực hỗ trợ sinh sản, trang thiết bị, kỹ thuật hiện đại nhất hiện nay và đội ngũ trợ lý y khoa tận tình, chuyên nghiệp, sẵn sàng hỗ trợ thông tin mọi lúc mọi nơi. Đông Đô IVF Center, tận tâm tạo sinh lành.